Các bạn có biết không, giữa những tán rừng rậm rạp của Việt Nam từng vang lên tiếng bước chân nặng nề của một loài vật huyền thoại, tê giác Java. Việt Nam từng tự hào là quê hương của một trong những loài động vật quý hiếm và oai vệ nhất trên thế giới. Tê giác Java, biểu tượng của sức mạnh và sự trường tồn giữa thiên nhiên hoang dã. Những cá thể tê giác Java từng lang thang tự do trong rừng rậm, góp phần duy trì sự cân bằng sinh thái và là một phần không thể thiếu của hệ động vật Việt Nam. Thế nhưng, vào năm 2010, một sự kiện đau lòng đã xảy ra. Cá thể tê giác Java cuối cùng ở Việt Nam đã bị giết hại bởi những kẻ săn trộm, đánh dấu sự tuyệt chủng hoàn toàn của loài này tại nước ta. Đó không chỉ là một mất mát lớn cho đa dạng sinh học Việt Nam, mà còn là hồi chuông cảnh tỉnh cho cả thế giới về sự mong manh của các loài động vật quý hiếm. Sự ra đi của tê giác Java để lại một khoảng trống không thể lấp đầy trong hệ sinh thái rừng, nơi mà mỗi loài đều có vai trò riêng biệt và quan trọng. Sự biến mất của chúng là lời cảnh tỉnh mạnh mẽ về sự mong manh của các loài, nhắc nhở chúng ta rằng chỉ một hành động thiếu suy nghĩ cũng có thể dẫn đến hậu quả không thể cứu vãn. Mỗi loài, dù lớn hay nhỏ, đều đóng vai trò quan trọng trong ngôi nhà chung của thiên nhiên. Sự tồn tại của chúng góp phần duy trì sự cân bằng và đa dạng cho cả hệ sinh thái. Tê giác Java là một mảnh ghép không thể thay thế trong bức tranh thiên nhiên, là cầu nối giữa các thế hệ động thực vật trong rừng sâu. Khi mất đi một mảnh ghép, bức tranh ấy sẽ mãi không còn hoàn hảo, và những hậu quả kéo theo có thể ảnh hưởng đến cả những loài còn lại. Sự cân bằng tự nhiên bị phá vỡ, kéo theo nhiều hậu quả khó lường như sự phát triển quá mức của một số loài thực vật, làm thay đổi cấu trúc rừng và ảnh hưởng đến nguồn thức ăn của các loài khác. Câu chuyện về tê giác Java không phải là duy nhất. Trên thế giới, hàng trăm loài động vật khác cũng đang đứng trước nguy cơ tuyệt chủng do mặt môi trường sống, săn bắt trái phép và biến đổi khí hậu. Sự biến mất của chúng sẽ để lại hậu quả nghiêm trọng cho hành tinh và cho chính con người, bởi chúng ta cũng là một phần của chuỗi liên kết sinh học ấy. Đây là bài học sâu sắc về trách nhiệm của chúng ta với tự nhiên, nhắc nhở mọi người về vai trò của mình trong việc bảo vệ các loài động vật quý hiếm và môi trường sống của chúng. Chúng ta cần hiểu rõ điều gì sẽ xảy ra khi một mắt xích trong chuỗi sự sống bị đứt gãy, và hậu quả đó không chỉ dừng lại ở một loài mà còn lan rộng ra toàn bộ hệ sinh thái. Và quan trọng hơn, chúng ta có thể làm gì để ngăn chặn những thảm kịch tương tự trong tương lai? Hãy cùng nhau hành động bảo vệ thiên nhiên, để không còn phải kể thêm những câu chuyện buồn như của tê giác Java nữa. Hệ sinh thái là gì? Đó là một khái niệm không chỉ dành cho các nhà khoa học, mà còn là điều gần gũi với mọi chúng ta. Hệ sinh thái chính là môi trường sống bao quanh ta mỗi ngày, là nơi mọi sinh vật và yếu tố tự nhiên cùng tồn tại, tương tác và phụ thuộc lẫn nhau. Hãy tưởng tượng đó là một ngôi nhà khổng lồ với nhiều thành viên cùng chung sống. Mỗi thành viên đều có vai trò riêng, góp phần tạo nên sự ổn định và phát triển cho cả ngôi nhà. Trong ngôi nhà ấy, có sinh vật sống như cây, động vật, nam, vi khuẩn, và cả những yếu tố không sống như đất, nước, không khí, ánh sáng. Tất cả đều quan trọng, không thể thiếu, dù chỉ một phần nhỏ. Tất cả tương tác, tạo thành một hệ thống hoàn chỉnh. Mọi hành động, mọi sự thay đổi nhỏ đều có thể ảnh hưởng đến toàn bộ hệ sinh thái. Một khu rừng rậm rạp, một rắn san hô rực rỡ dưới biển sâu, hay thậm chí là một cái ao nhỏ bé trong làng quê, tất cả đều là những hệ sinh thái riêng biệt, với những quy luật và sự cân bằng đặc trưng. Trong rừng, cây cần ánh sáng và nước để quảng hợp, hươu nai ăn lá, hổ săn hươu nai, xác động vật phân hủy trả lại dinh dưỡng cho đất. Mọi mắt xích đều đóng vai trò quan trọng trong chuỗi thức ăn và vòng tuần hoàn vật chất. Đó là vòng tuần hoàn sự sống, nơi mọi thứ đều được tái sử dụng, không gì bị lãng phí. Lá rừng trở thành phân bón, động vật chết đi nuôi dưỡng sự sống mới. Mọi hệ sinh thái có sự cân bằng riêng, duy trì bởi mối quan hệ giữa các loài. Nếu một loài phát triển quá mức hoặc biến mất, sự cân bằng này sẽ bị phá vỡ, kéo theo nhiều hệ lụy cho các loài khác. Trong hệ sinh thái, có loài sản xuất như cây xanh, chúng hấp thụ năng lượng mặt trời và tạo ra thức ăn cho các loài khác. Có loài tiêu thụ như động vật ăn cỏ, ăn thịt. Mọi loài lại có vai trò riêng trong việc duy trì sự cân bằng của quần thể sinh vật. Và không thể thiếu loài phân giải như vi khuẩn, nam, những người dọn dẹp, giúp phân hủy xác động vật, thực vật, trả lại dinh dưỡng cho đất, khép kín vòng tuần hoàn. Tất cả cùng vận hành như một cỗ máy hoàn hảo, nơi mỗi bánh răng đều cần thiết để hệ thống hoạt động trơn tru. Sự cân bằng này rất tinh vi, giống như trò chơi rút gô, chỉ cần rút nhắm một thanh quan trọng, cả tòa tháp sẽ sụp đổ. Hệ sinh thái cũng vậy, mất đi một mặt xích quan trọng có thể gây ra những hậu quả không lường trước. Trong hệ sinh thái, sự biến mất của một loài có thể không gây hậu quả ngay lập tức, nhưng về lâu dài, những thay đổi nhỏ sẽ tích tụ và làm suy yếu cả hệ thống. Nếu đó là mất xích quan trọng, hoặc quá nhiều loài biến mất, hệ thống sẽ lung lay, các loài còn lại sẽ gặp khó khăn trong việc sinh tồn. Khi hệ sinh thái mất cân bằng, mỗi thành viên đều bị ảnh hưởng, động vật mất nơi ở, thực vật không còn phát triển, và con người cũng chịu tác động trực tiếp. Đó là lý do vì sao bảo vệ từng loài là bảo vệ cả ngôi nhà chung. Mỗi hành động nhỏ của chúng ta đều góp phần giữ gìn sự cân bằng ấy. Mỗi loài đều là một phần không thể thiếu, dù là nhỏ bé như con kiến hay to lớn như con voi,
Tất cả đều có vai trò riêng trong hệ sinh thái. Hãy trân trọng và giữ gìn sự đa dạng ấy, bởi đó chính là chìa khóa để ngôi nhà chung của chúng ta luôn xanh tươi, bền vững cho các thế hệ mai sau. Trong hệ sinh thái, mọi thứ đều liên kết với nhau một cách chặt chẽ và tinh vi hơn chúng ta tưởng tượng. Không có loài nào là thừa thãi hay vô dụng. Dù là loài lớn hay nhỏ, mọi sinh vật đều góp phần vào sự cân bằng chung của tự nhiên. Mỗi loài, từ hồ dung mãnh đến giun đất nhỏ bé, đều có vai trò riêng biệt và phụ thuộc vào nhau để tồn tại. Họ giữ cho quần thể con mồi không phát triển quá mức, còn giun đất giúp đặt tơi xốp, nuôi dưỡng cây cối. Mối quan hệ này giống như một sợi dây xích, chỉ cần một mặt xích bị gãy, cả dây sẽ yếu đi, thậm chí có thể đứt gãy hoàn toàn. Tất cả đều liên kết, hỗ trợ và duy trì sự sống cho nhau. Hãy nghĩ về chuỗi thức ăn, một trong những ví dụ rõ ràng nhất về sự phụ thuộc lẫn nhau trong tự nhiên. Cỏ mọc nhờ ánh nắng mặt trời, hấp thụ năng lượng và chuyển hóa thành thức ăn cho các loài động vật ăn cỏ. Thợ ăn cỏ để sống, còn cáo lại săn thỏ để duy trì sự sống của mình. Mỗi mặt xích đều phụ thuộc vào mặt xích trước đó. Nếu cô biến mất, thỏ sẽ chết đói, kéo theo cáo cùng giảm số lượng. Một thay đổi nhỏ ở đầu chuỗi có thể gây ra hiệu ứng domino, ảnh hưởng đến toàn bộ hệ sinh thái. Sự tồn tại của loài này là điều kiện cho loài khác phát triển. Không có loài nào tồn tại độc lập hoàn toàn. Nhưng tự nhiên còn phức tạp hơn nhiều, không chỉ là ai ăn ai, mà còn là vô số mối quan hệ hợp tác, hỗ trợ và cạnh tranh đan xen. Ví dụ, chim làm tổ trên cây, tận dụng cành lá để bảo vệ trứng và con non khỏi kẻ thù. Cây cung cấp nơi trú ẩn, bóng mát và môi trường sống cho nhiều loài động vật khác nhau. Đổi lại, chim ăn sâu bồ, giúp bảo vệ cây cối bị sâu bệnh phá hoại, giữ cho cây khỏe mạnh. Hay như dưới đại dương, cá hệ sống an toàn trong những xúc tu của hai quỷ, tránh được kẻ săn mồi. Đổi lại, cá hệ giúp dòm ký sinh trùng và mang lại thức ăn cho hai quỷ, tạo nên một mối quan hệ cộng sinh bền vững. Đó là mối quan hệ cộng sinh, đôi bên cùng có lợi, cùng phát triển và bảo vệ lẫn nhau khỏi nguy hiểm. Sự phụ thuộc này tạo nên một mạng lưới sự sống phức tạp, nơi mỗi loài đều có vị trí và vai trò riêng. Mỗi loài là một nút thắt trong mạng lưới ấy, biến mất một loài sẽ làm suy yếu các liên kết xung quanh, thậm chí có thể làm sụp đổ cả hệ thống. Đôi khi, sự biến mất của một loài nhỏ bé, tưởng chừng không quan trọng, cũng có thể gây hậu quả lớn cho cả hệ sinh thái, làm mất cân bằng và ảnh hưởng đến nhiều loài khác. Chúng ta vẫn chưa hiểu hết vai trò của từng loài trong mạng lưới ấy, bởi tự nhiên luôn ẩn chứa nhiều điều bí ẩn và phức tạp. Vì vậy, bảo vệ từng mắt xích, dù là nhỏ nhất, cũng chính là bảo vệ cả chuỗi sự sống, bảo vệ chính tương lai của chúng ta. Đừng bao giờ xem nhẹ bất kỳ loài nào, dù nhỏ bé đến đâu, bởi mỗi sinh vật đều là một phần không thể thiếu của bức tranh thiên nhiên kỳ diệu này. Khi một loài chủ chốt biến mất, hiệu ứng domino sẽ xảy ra. Giống như xếp domino, chỉ cần đẩy ngã quân đầu tiên, các quân khác sẽ đổ theo. Trong tự nhiên cũng vậy, sự tuyệt chủng của một loài có thể kéo theo nhiều loài khác suy giảm. Ví dụ, rái cá biển ở Bắc Mỹ ăn cầu gai ăn tảo bể. Khi rái cá bị săn bắt gần tuyệt chủng, cầu gai bùng nổ, ăn sạch tảo bể. Rừng tảo bể biến mất, các loài cá và sinh vật biến mất nơi sống, số lượng giảm mạnh. Toàn bộ hệ sinh thái ven biển bị thay đổi chỉ vì mất một loài. Đây là ví dụ điển hình về hiệu ứng domino trong tự nhiên. Bảo vệ một loài là bảo vệ cả hệ sinh thái mà nó sống. Loài chủ chốt như rái cá biển có tác động lớn dù số lượng không nhiều. Chúng là kỹ sư duy trì sự cân bằng hệ sinh thái. Khi kỹ sư biến mất, cả công trình có thể sụp đổ. Vì vậy xác định và bảo vệ các loài chủ chốt là nhiệm vụ quan trọng. Hãy nói về một loài nhỏ bé nhưng cực kỳ quan trọng, ong. Nếu không có ong, bữa ăn hàng ngày của chúng ta sẽ nghèo nàn hơn rất nhiều. Ong là những người thu phần chính trên hành tinh, giúp cây cối tạo quả và hạt. Khoảng 1/3 thực phẩm con người tiêu thụ phụ thuộc vào ong. Các loại trái cây, rau củ, hạt, tất cả đều cần ong để cho năng suất cao. Nếu ong biến mất, nhiều loại cây sẽ không thể ra quả, nông dân thất thủ, thực phẩm thiếu hụt. Sự biến mất của ong còn ảnh hưởng đến thực vật hoang dã và các loài động vật ăn cỏ. Khi cây cối biến mất, chuỗi thức ăn tự nhiên sẽ bị đảo lộn. Đáng buồn, số lượng ong toàn cầu đang giảm mạnh do thuốc trừ sâu, mất môi trường sống, biến đổi khí hậu. Sự suy giảm này là lời cảnh báo nghiêm trọng cho an ninh lương thực và hệ sinh thái. Bảo vệ ong là bảo vệ nguồn thực phẩm và sự đa dạng tự nhiên. Ngay cả sinh vật nhỏ bé nhất cũng có thể nắm giữ chìa khóa cho sự ổn định của cả hệ sinh thái. Đừng để những người thợ thu phần thầm lặng này biến mất khỏi thế giới. Nếu ong là ví dụ về loài nhỏ bé quan trọng, thì họ là vị vua săn mồi đỉnh cao của rừng xanh. Họ đứng đầu chuỗi thức ăn, săn các loài động vật ăn cỏ lớn như hươu, nai, lồn rừng. Nhờ đó, họ kiểm soát số lượng các loài ăn cỏ, giữ cho rừng luôn cân bằng. Nếu không có họ, số lượng hươu nai sẽ bùng nổ, ăn hết cây non, khiến rừng suy thoái, đất bị xói mòn, dòng chảy sông suối thay đổi. Nhiều loài động vật nhỏ mặt nơi sống,
Sự biến mất của họ có thể kéo theo sự suy thoái của cả hệ sinh thái rừng. Bảo vệ họ là bảo vệ sức khỏe của rừng và đa dạng sinh học. Sự hiện diện của họ cho thấy hệ sinh thái còn khỏe mạnh. Khi bảo vệ họ, chúng ta cũng bảo vệ rừng và vô số loài khác. Họ là loài bảo trợ, bảo vệ chúng là bảo vệ cả một hệ sinh thái rộng lớn. Đừng để vị vua của rừng xanh chỉ còn trong truyền thuyết. Hãy hành động để giữ lại biểu tượng của sự sống hoang dã này. Khi một loài biến mất, hậu quả cho thiên nhiên là vô cùng nặng nề. Đa dạng sinh học suy giảm, mỗi loài tuyệt chủng là mất đi một cuốn sách quý giá của sự sống. Sự mất cân bằng hệ sinh thái có thể biến rừng thành đồng cỏ, rắn san hô thành bãi đá chết. Các chức năng như làm sạch không khí, nước, điều hòa khí hậu cũng bị suy giảm. Sự biến mất của loài bản địa tạo điều kiện cho loài xâm lấn hoặc dịch bệnh bùng phát. Khi hệ sinh thái cân bằng, các loài kiểm soát lẫn nhau. Mất một loài xâm lấn có thể phát triển không kiểm soát, gây hại lớn. Đa dạng sinh học giúp hệ sinh thái chống chọi tốt hơn với biến đổi khí hậu. Khi hệ sinh thái nghèo nàn, nó dễ sụp đổ trước những thay đổi môi trường. Bảo vệ đa dạng sinh học là bảo vệ sức mạnh và sự bền vững của tự nhiên. Nhiều người nghĩ việc một loài biến mất không ảnh hưởng đến chúng ta, nhưng thực tế hoàn toàn ngược lại. Thiên nhiên cung cấp dịch vụ hệ sinh thái miễn phí nhưng vô giá, như nước sạch, thực phẩm, không khí trong lành. Khi hệ sinh thái suy thoái, chúng ta phải trả giá đắt, suy giảm loài thù phản như ống đe dọa an ninh lương thực. Rừng đầu nguồn giúp điều tiết nước, mất rừng gây lũ lụt, hạn hán, ảnh hưởng nông nghiệp và sinh hoạt. Sức khỏe con người cũng bị đe dọa. Nhiều loại thuốc có nguồn gốc từ tự nhiên, mất loài là mất cơ hội chữa bệnh. Môi trường sống bị thu hẹp làm tăng nguy cơ dịch bệnh lây từ động vật sang người. Ngành nông nghiệp, ngư nghiệp, lâm nghiệp, du lịch đều phụ thuộc vào hệ sinh thái khỏe mạnh. Chi phí khắc phục thiên tai do mất rừng là gánh nặng lớn cho kinh tế. Đầu tư vào bảo tồn đa dạng sinh học là đầu tư cho phát triển bền vững. Câu chuyện về sự biến mất của các loài là lời nhắc nhở về trách nhiệm và hành động của chúng ta. Tương lai của đa dạng sinh học nằm trong tay mọi người. Đừng nghĩ hành động nhỏ là vô nghĩa, nhiều hành động nhỏ tạo nên thay đổi lớn. Hãy bắt đầu từ việc yêu quý, tôn trọng tự nhiên quanh mình, tìm hiểu về các loài động thực vật, đặc biệt là loài bị đe dọa ở Việt Nam, chia sẻ kiến thức để nâng cao nhận thức cộng đồng, nói không với sản phẩm từ động vật hoang dã, hạn chế độ nhựa, tiết kiệm tài nguyên, tham gia trồng cây, dọn rác, ủng hộ tổ chức bảo tồn. Hành tinh này là ngôi nhà duy nhất của chúng ta, không có hành tinh dự phòng. Bảo vệ đa dạng sinh học là nghĩa vụ cấp bách cho tương lai bền vững. Hãy cùng hành động để những câu chuyện buồn như tê giác Java không lặp lại, giữ cho thiên nhiên luôn rực rỡ và đầy sức sống.